đàn đắc bồn mạc sầu hạt. Như tịnh lưu ly hàm bảo nguyệt, ký năng giải thử như ý châu, tự lợi lợi tha trung bất kiệt, giang nguyệt chiếu tùng phong suy, vĩnh dạ thanh tiêu hà sở vi, phật tánh giới châu tâm địa ấn, phụ lộ vân hà thể thượng y, hàng long bát giải hổ tích, lưỡng cổ kim hoàn minh lịch lịch. Bất thị tiêu hình hư sự trì, như lai bảo trượng thân tung tích, bất cầu chân bất đoạn vọng, liễu chi nhị pháp không vô tướng, vô tướng vô không vô bất không, tức thị như lai chân thực tướng, tâm kính minh dám vô ngại, quát nhiên oách triệt châu xa giới, vạn tượng xâm la ảnh hiện chung, nhất là viên quang phi nội ngoại, khoát đạt không bát nhân quả, mảng mảng đáng đáng chiêu ương hòa, khí hữu trước không bệnh diệp nhiên, hoàn như tị nịch nhi đầu hỏa, xả vọng tâm thủ chân lý, thủ xả chi tâm thành xảo ngụy, học nhân bất liễu dụng tu hành, chân thành nhận tập tương vi tử, tổn pháp tài diệp công đức, mạc bất do tư tâm ý thức, thị giữ thiền môn liễu khước tâm, đối nhập vô sanh chi kiến lực, đại trượng phu bình huệ kiếm, bát nhã phong hề kim cang diệp, phi đàn không thôi ngoại đạo tâm, tảo hội là khước thiên ma đầm, chấn pháp lôi kích pháp cổ, bố tử vân hề sái cam lồ, phong tượng xúc đạp nhuận vô biên, tam thừa ngũ tánh giai tỉnh ngộ, tuyết sơn phỉ nhị cánh vô tạp, thuần xuất đề hồ ngã thường nạp, nhất tánh viên thông nhất thiết pháp, nhất pháp biến hàm nhất thiết pháp, nhất nguyệt phổ hiện nhất thiết thủy, nhất thiết thủy nguyệt nhất nguyệt nhiếp, chư Phật pháp thân nhập ngã tánh đồng cộng như lai hợp, nhất địa cụ túc nhất thiết địa, phi sắc phi tâm phi hành nghiệp, đàn chỉ viên thành bát vạn môn, sát na diệt khước tam kỷ kiếp, nhất thiết số cú phi số cú, giữ ngô linh giác hà giao thiệp, bất khả hủy bất khả tán, thể nhược hư không vật nhã ngạn, bất ly đương xứ thường trạng nhiên, mịch tức tri quân bất khả kiến, thủ bất đắc xả bất đắc, bất khả đắc trung chỉ ma đắc, mặc thời thuyết thuyết thời mặc, đại thí môn khai vô ủng tắc, hữu nhân vấn ngã giải hà tông, báo đạo ma ha bát nhã lực, hoặc thị hoặc phi nhân bất thức, nghịch hành thuận hành thiên mạc chắc, ngô tảo tầng kinh đa kiếp tu, bất thị đằng nhàn tương cuống hoặc, kiến pháp tràng lập tông trì, minh minh Phật sắc tàng khê thị, đệ nhất ca diếp thủ truyền đăng, nhị thập bát đại tây thiên ký, pháp đông lưu nhập thử độ, bồ đề đạt ma vi sơ tổ, lục đại truyền y thiên hạ văn, hậu nhân đắc đạo hà cùng số, chân bất lập vọng bồn không, hữu vô câu khiển bất không không, nhị thập không môn nguyên bất trước, nhất tánh như lai thể tự đồng, tâm thị căn pháp thị trần, lưỡng trùng do như kính thượng ngân, ngân cấu tận trừ quang thủy hiện, tâm pháp song vong tánh tức chân, ta mạt pháp ác thời thế, chúng sanh phước bạc nan điều chế, cứ thánh viễn hề tả kiến thâm, ma cường pháp nhược đa oán hại, văn thuyết như lai đốn giáo môn, hận bất diệt trừ lệnh quả toái, tác tại tâm ương tại thân, bất tu oán tố cánh vô nhân, dục đắc bất chiêu vô gián nghiệp, mạc báng như lai tránh pháp luân, chiên đàn lâm vô tạp thụ, quất mật xâm trầm sư tử trú, cảnh tĩnh lâm gian độc tự du, đầu thú phi cầm giai viễn khứ, sư tử nhi chúng tùy hậu, tam tuế tiện năng đại hao húng.